wait to leave this town, cause lately I've been feeling down. The cold nights. Trời người đó không biết. Nhiều dữ quá. Đúng rồi. Tiền hả? Ở trên mẹ ông thấy cái anh em đang hát bài đi ơi. Đi bây giờ. Các bạn ơi, mình đang vô nhà ba mình các bạn nha. Các bạn biết sao không, mà trước kia thì gia đình mình nó đi lang thang á, thì ba mình đi ổng đi vô Đồng Nai, Sài Gòn ổng sinh sống. Bây giờ là mình về thăm nhà ba, thắp hương cho ba. Ổng mắc ở Ninh Thuận các bạn. Ổng muốn vợ hai, bây giờ là về thăm ổng cho mấy bữa Tết dịch mình không có về được. Bây giờ qua Tết ổn rồi, bây giờ mình mới đi xe đò mình vô đây các bạn nha. Mời các bạn vô thăm nhà mình các bạn nha, nhà ba mình chứ không phải là nhà mình ở. Dạ, con chào bác. Con chào bác ạ. Không có giờ đi xuống như kìa. Bệnh nó nói giờ. Không có giờ.
Tí nữa đổ nhanh. Dạ. Mẹ con đi đâu rồi bà? Mẹ con đi đâu rồi? Đi chợ hả? Dạ. Con mới xuống hồi nãy. Con là con của Dân á, cha Dân á. Cha Dân á. Ngoại biết cái gì? Ngoại nhớ không? Ngoại ăn gì chưa? Chưa hả? Thế nữa con mua sữa nha. Con uống sữa à? Giờ không uống sữa là uống gì ngoại? Ngoại nghe không có rõ nữa. Tất cả hết rồi. Dạ. Bà uống sữa nha, con lấy sữa uống nha. Con uống à? Để con đi lấy sữa uống nha. Con uống sữa à? Vậy em muốn ăn cái gì? Ăn bánh ngọt nha. Con ăn luôn. Thằng Hải đi làm rồi á ngoại. Hải đi làm rồi. Thấy Thành ở nhà không à? Các bạn ơi, đây là bà ngoại của mình đó. Năm nay ngoại là 94 tuổi, 95 tuổi rồi các bạn. Nói chung bây giờ hơi yếu, ngoại nghe không rõ gì lắm, hơi bị nặng tai các bạn. Nói to hơn tí để ngoại nghe chứ nói nhỏ ngoại không nghe. Nói hôm nay trời trở trời quá, trời rét. Bên con á cũng lạnh lắm. Con cũng bị trầm cảm. Ngoại ngủ mặc áo ấm vào nha ngoại. Ngoại nhớ con không? Dạ. Dạ, ngoại nhớ anh. Hồi trước là hỏi là ai đấy không nhớ, bây giờ là phải nói là con của Dân á, của ba mình là tên Dân các bạn, thì ngoại nhớ. Dạ. Dạ cũng đi theo con luôn. Dạ. Để con lấy sữa cho ngoại uống nha. Không lấy hả? Chứ giờ uống gì? Uống sữa đi. Mới cho 3 rưỡi rồi uống sữa, chịu ăn cơm nữa. Đi lấy sữa. Thôi để đó con đi lấy cho. Cái này luôn. Uống tí nữa chịu ăn cơm. Đây. Dạ. Đây, uống nha. Uống là sữa tươi á. Sữa bò. Sữa ít đường á. Uống hết luôn nha. Tối con đi siêu thị mua ít lóc cho ngoại nữa, mua bánh ngọt nữa, ngồi buồn ăn. Con thích ăn bánh ngọt lắm ngoại, ăn cái chất nhẹ nhẹ dễ tiêu quá ngoại. Để chiều nay con đi siêu thị con mua cho ngoại cho. Mua đi, mua gì? Tí nữa tụi con làm cho. Cho bà cho mấy mua. Bạn ơi, mẹ mình nghề của mẹ mình là nhận đồ may á các bạn,
nhận đồ may của người ta á, mình may rồi người ta đưa tiền rồi mẹ mình may. Tại vì mẹ mình đi rất là khó khăn, mẹ bị tật từ nhỏ giờ các bạn. Nên xưa kia ba mình thường sống á, mẹ mình với ba mình đi bán vé số, rồi lâu lâu rồi xuống chợ đi đi ra mộ ba về xong mình nấu. bây giờ mình ra mộ ma ra mộ ba ra mộ ba rồi thắp nguyên hương rồi còn 4 rưỡi mình về. Bây giờ 4 giờ kém rồi, đi tầm 30 phút về rồi. Tí tụi con qua mộ ba cái tí tụi con về tụi con nấu cho. Nấu gì mày mua cái nãy bị lựa 4 cái lê mà sao về nhà còn có 3 cái vậy ta? Nó Cất ở trong tủ không? không nó cất rồi, vậy mua về cơm cho ba đây hết tất cả đây gặp triệu. Dạ đi vô bách hóa an toàn nữa. Dạ, Xem có đông mà hết triệu bạc nè. 1 triệu luôn á mẹ. Lòng triệu á. Trời. Mua cái gì mà hết 1 triệu bạc thì sẽ Tỏi nè, cam nè. Đây là bàn may của mẹ mình các bạn nha. Đấy. Giặt. Đấy. Xưa kia mình còn học may mà nhưng mà mình học may không có giỏi. Có 2 cái máy người ta tặng hả mẹ? Dạ, đây là người ta tặng, còn cái này là mẹ mua hả mẹ? May. tụi con ra thăm mộ ba xong một hồi về nấu ăn cho mấy bà ha. Tối nay ngủ với bà nha. Nữa còn gì thêm không? Mình vô thắng này em trước rồi. Về ghé nè. Hải luôn kìa. Chịu nổi không? Đấy. Dừng em ở đây. Không có thời gian ra thăm ba thường xuyên nữa. Ba uống cái bia thôi. Giờ này uống bia nó ổn nữa. Tháng 6 năm 22 á. 2019, 20, 21, 2 năm rồi. Năm nay nữa là Tháng 6, 19, tháng 5 tháng này 6, là 20. 2 năm nhỉ? Em đâu có thấy ai làm như vậy đâu. Cái người ta sẽ làm khóc. Vắng bóng cho bóng người Này
chúng mình mới qua thăm mộ ba xong rồi. Thì bây giờ anh em mình chuẩn bị nấu nướng, chuẩn bị dùng buổi tối. Coi nào, trái cà pháo nè. Không phải cái trái này cà rốt chị. Ôi lộn, đúng là cà nổ ở trên núi cũng có nè. Ăn cái này cũng kiểu như là tát chua chua ấy. Có một tát đẹp mà mình làm thấy tát. Mai mốt đổ tát hay. 200-300 kg đổ làm đỏ nè, đào đi nè. Ở đây cơm rồi. Cơm. Ai bên xe đến chợ hả? Có đi mua gì chứ mua thêm cả. Phải không? Chợ Hải chợ con đi buổi sáng hả? Hay là con chở mày đi ta chợ đến chợ Đồng hả? Chợ đến sáng. Bè của mình đó. Ba cho mượn xe nha ba. Bạn đây là xe của ba mình này các bạn. Ổng xài á, em bút mình cho ổng á. Thành đi thay thắng chưa Thành? Thay thắng chưa? Xưa kia ổng xài xe ổng dữ lắm. Đi cho nó chơi Thành này nó nấp dưới đây nằm nó đứng gần người sợ quá. Ngủ ra đổ nó lên đi. Chân cặp. Ai biết được. Từ từ em làm của em xong rồi. Đổ nước vô đó rồi làm luôn ấy đó con. Chai rượu nãy mày đưa cái gì? Cua thì làm cái nào vậy? Hấp hả? Đây bụng ba. Đây bụng ăn mới ngon. Cái này gì mẹ? Trời ơi, bạc mấy rồi. Cái này đi dao đem vô đâu? Không lấy dao nữa. Ủa tí nữa mình ăn ở đây hả Tâm? Dạ, ăn cái này cho nó thoáng mát. Ăn ở đây cho thoáng đi. Dạ. Anh định nghĩ ăn chỗ này. Thôi mình ăn chỗ đây cho nó thoáng cho nó mát. Rồi ok. Anh em mình sẽ ăn ở hè các bạn nha. Đi món mực này các bạn. Mực trắng, mực vàng, với món bò, với món cua. Hồi nãy đi mua ở chợ các bạn. Mẹ nhìn bên kia chứ. Mẹ ơi, tí nữa mẹ ra ăn cơm mẹ. Bây giờ ăn cơm thôi. Thằng này không có nghĩa vụ quân sự ra đi rồi. Lưu Tâm uống bia hả? Uống Anh miếng thì ăn. anh chỉ uống nước ngọt thôi. Anh chị cái này nè. Đó, anh với mẹ uống đó. Nước ngọt. Đó là phải nước ngọt hả? Các bạn ơi, mình chuẩn bị ăn các bạn ơi. Nấu xong hết rồi các bạn.
bây giờ mẹ mình, em gái mình, bạn gái mình Lưu với Thành, cái thằng Hải đi làm rồi các bạn, thằng Hải em trai đi làm rồi. Anh không uống đá đâu. Xin mời các bạn cùng xem video bọn mình ăn nha. Các bạn ở đó thì cũng lai rai, anh em mình, mẹ mình ở đây cũng lai rai các bạn nha. Chúc quý vị các bạn buổi tối ngon miệng và vui vẻ các bạn nha. Mình xin phép được ăn. Cầm đũa lên đi tụi con. Rồi con mời mẹ ăn cơm. Bỏ đây chị. Mấy giờ rồi ta? Mời mẹ, mời các em ăn cơm nha. Ăn cho nó non. Trừ thằng. Thiếu hả em cầm đi. Thiếu đũa. Thiếu đũa. Thì nào nghĩ thấy ủa sao dư một chiếc mà nó miệng lại biết đũa mà lại dư một chiếc thì là thiếu một chiếc. Món vừa lấy cái tay là bẻ ra luôn hả? Dùng tay luôn. Dùng tay bẻ luôn hả? Mẹ ăn đi mẹ. Ngoài ăn mình ngoài tự ăn được không ta? Con mời mẹ ăn cơm. Rồi mẹ ăn chị ăn cơm. Hai mẹ ăn cơm. Mẹ ăn cơm. Cái này ăn với cái này nha anh. Ủa mấy hôm nay trời ít lạnh hơn ha. Lấy chén sốt ra một Hôm qua trời lạnh các bạn. Ở Ninh Thuận không có lạnh, lạnh sơ sơ ha. Mình đang ở Ninh Thuận các bạn nha. Tới mẹ ơi khỏi đi. Hai chị em mình tay dài mà. Ngon quá. Mọi người ăn đi. Thịt bò hơi lạc nha. Hơi lạc hả? Dạ. Bò lạc chấm Mẹ uống miếng bia. chấm ớt chứ, chấm từ ớt chứ. Mẹ. Nước ngọt. Hả? Mẹ uống nước ngọt đưa nó con ăn. Nước ngọt cũ rồi. Mấy muỗng rồi mấy tiếng. Mẹ uống đá không? Mai mình qua Lâm Đồng thăm dì cậu em nữa hả? Mai tụi anh phải lên Lâm Đồng thăm bác với dì của bạn gái anh nữa. Xong là phải đi về làm phim chứ. Tại mấy bữa nay cũng có làm nhưng mà không có về quê á. Rồi anh ở nhà rồi coi mấy cái quảng cáo đang làm để dở. Mẹ lấy gì ạ? Nói con lấy mẹ. Mẹ ơi. Ăn đi Lương. Các bạn ăn cơm chưa? Thôi thì các bạn ăn gì ăn nha. Mình ở đây đang ăn cơm. Hôm nay có món mực vàng nè, mực trắng nè, cái cua cam, cua có cái vỏ màu cam luôn, với cái bò với hành tây. Cái đâu cho tớ xin cái đâu các bạn? Bỏ rồi. Cảm ơn. Dễ ta. Bỏ đi luôn hả? Chơi đi. Ớt cay quá, ớt rồi con rang Cay hả? Ớt mà cả cay. Chắc trúng ớt già mới cay hết. Trời ơi, vui ăn rồi. Tại vì ăn ớt á, ăn ớt thì mình quen ăn hết anh, không có ớt là ăn không có được. Nói chứ các bạn ăn cơm mà không có ớt cũng kêu như gia vị nó nhạt nhẽo các bạn, mà ăn ớt mà quen rồi á thì không có ớt thì ăn cơm không có ngon. Thôi thì ăn ít thôi các bạn nha. Các bạn nào mà dạ dày yếu á thì hạn chế lại. Mình biết các bạn mà không có ớt thì ăn cơm không có ngon. Mình trước kia cũng ăn ớt ghê lắm, bây giờ ít ăn rồi, ăn ít. Rồi hôm nay mình ăn cơm gần 7:20, ăn cơm muộn tí. Hồi chiều anh em chợ muộn mà. Rồi ăn xong mới nói chuyện, vừa ăn vừa nói chuyện rồi không có hay. Các bạn thông cảm. Mẹ lấy gì ơi ăn cơm mẹ ơi. Mẹ đi đâu ta? Ăn đi. Mẹ lấy gì vậy? Đi khó khăn mà lấy để con lấy cái đi không? Không hả? Đi. À mẹ ăn ớt. Nó không có chưa? Không ăn ớt. Không ăn cay. Anh em muốn đi trời. Ăn cơm mà ăn có thịt cái cần. Ăn ngon luôn. Mẹ không có ớt hả mẹ? Này hấp không có ớt hả? Với mực đây mực trắng, mực đây mực vàng hả ta? Dạ. Hai mực nó khác nhau á. Khác nhau hả? Xưa kia ở trại mà coi á, ăn mực á, lâu lâu ăn mực ngon lắm, mà ít khi ăn, lâu lâu mới ăn.
tiền hót ăn. Lâu là giờ nãy xào nước mắm ngon sao không xào nước mắm vậy? Làm hấp giống gừng ăn. Ăn con ớt nhìn nó nóng luôn. Em có ăn ớt viên không? Hay là ăn cho? Mẹ em múc bữa Dạ. ăn luôn. Trời ơi. Trời ơi, ớt đỏ luôn nè. Nhưng mà ăn ớt nhiều đó tự ngon quá ha. Ăn ớt nhiều sau này bao tử. Ớt nhiều cho được chưa? Lên mình Thành nha. Mẹ ăn thôi mẹ ơi. Mẹ ăn thịt bò này. Để mẹ tự nhiên nào. Dạ. Con ăn con ớt con ăn ghê lắm. Con ăn chọc gì đó. Ăn nằm thấy ngon. Gừng với em. Có mùi ớt. Cái này cay cay, cái này cay cay. Mùi vị nó cay cay sơ sơ á. Dễ gây ăn ha. Con lấy gì con sốt này con chia cho Lúc ăn thịt bò luôn rồi. Bò luôn rồi. Bò ấy. Đấy, nó dễ luôn. Thằng tới không? Chịu có vô đi tí. Sức khỏe. Hôm nay mình ăn là 3 bát. Bữa trước mình ăn 2 bát, bây giờ mình ăn 3 bát. Hôm nay là đói bụng các bạn. Em cái bụng nhỏ ăn nó nhanh no các bạn ơi. Mình ăn xong rồi mình ăn cỡ 2 bát cơ lắm. Rồi thường mấy em trai thì mới lớn lên đó ăn 3-4 bát vậy. Mẹ chơi Hiếm khi mình ăn 3 bát lắm, hôm nay mình ăn 3 bát luôn. cái ăn kính luôn. Cho anh xin chén cơm. cơm đúng không? Đúng rồi. Có cơm. Nói chung làm gì làm các bạn ăn các bạn nha, ăn cho nó khỏe. Rồi đó. Rồi đúng rồi. 2 muỗng à? Mẹ. Bây giờ mới Mẹ mà bắt đừng đưa đưa mẹ không rồi. tự nhiên. Mày lợi cái thối. Lương ăn cơm đi Lương. Ăn cơm đi. Ăn gì vô. Bỏ đây nha. Nói chung hôm nay thì mình tâm sự chia sẻ đến các bạn về cuộc sống gia đình mình thì không có gì đâu, thì hôm nay mình lên thăm mẹ mình với ba mình, anh em mình thắp nén hương cho ba, rồi mai anh em mình lại di chuyển nữa, em gái với bạn nó là lên Đồng Nai đi làm, còn mình với bạn mình là đi qua Lâm Đồng thăm cậu mợ của bạn mình nữa. Thì cảm ơn quý vị bạn xem video của gia đình mình nha. Chúc các bạn buổi tối vui vẻ và ăn ngon miệng, ăn gì ăn các bạn nha. Mình ở đây đã ăn cơm. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Xin chào các bạn. Bây giờ mình ăn tiếp. Lâu lâu luôn mới chào các bạn, rồi chào không nói luôn. Thôi tắt video nha.